Xin chào cô giáo, tôi được biết trầm cảm là căn bệnh của thời đại 4.0. Vậy cô giáo có thể cho biết bệnh này ở Việt Nam có nhiều người mắc không ạ? Và nó có phải bệnh nguy hiểm không ạ? Xin chào bạn, xin chào quý vị khán giả. Bệnh trầm cảm ở Việt Nam hiện nay đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là trong giới trẻ. Nếu như trước đây trầm cảm chủ yếu ở người 60-65 tuổi, thì hiện nay nhiều người trẻ, nhất là học sinh sinh viên mắc bệnh trầm cảm. Ở Việt Nam thì theo nghiên cứu của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, có khoảng 8-29%, ước tính khoảng 3 triệu trẻ em vị thành niên có vấn đề sức khỏe tâm lý và tâm thần. Trong số đó thì chỉ 20% được hỗ trợ y tế và điều trị cần thiết. Điều đáng nói ở đây là một bộ phận thanh thiếu niên lạm dụng các chất kích thích, ví dụ như rượu, bia, ma túy, như một cách để giải tỏa cho những rối loạn tâm thần. Và điều này thì không những không cải thiện bệnh mà làm tình trạng tồi tệ hơn, bởi các chất kích thích gây ra các trục trặc ở não và có nguy cơ gây nguy hiểm cho xã hội. Trầm cảm cũng là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ tự sát ngày càng tăng, và ước tính mỗi năm có hàng chục nghìn người tự tử do trầm cảm, gấp 2,5 lần so với chết do tai nạn giao thông. Vâng, vậy chứng tỏ nó cũng là một căn bệnh nguy cơ cao gây ra cái chết. Vậy cô giáo có thể cho biết nguyên nhân nào dẫn đến trầm cảm? Nói về nguyên nhân thì trước hết thì chúng ta cũng cần phải hiểu trầm cảm là gì. Trầm cảm tức là tình trạng bệnh lý làm suy giảm khả năng nhận biết và vận động của con người, đặc trưng bởi khí sắc trầm, mất quan tâm hứng thú với mọi công việc và sở thích trước đây, giảm năng lượng hoạt động, đôi khi xa lánh người thân bạn bè và thậm chí nghĩ đến tự tử. Nguyên nhân thì có rất là nhiều nguyên nhân, và các chuyên gia chia làm hai nhóm nguyên nhân là nguyên nhân nội sinh và nguyên nhân ngoại sinh. Nguyên nhân nội sinh chiếm khoảng 30-40%. Đó là nguyên nhân bên trong, do người có cái khí chất ưu tư, tính cách rụt rè, sống nội tâm, kín đáo hoặc do di truyền. Còn nguyên nhân ngoại sinh thì chiếm 60-70%. Đó là những nguyên nhân tác động từ kinh tế, văn hóa, xã hội, gia đình hoặc là nghiện chất nào đó. Cụ thể như là làm ăn thua lỗ, mất việc, nợ nần, rồi là thay đổi nền văn hóa, đang ở nơi này lại chuyển đi nơi khác, rồi là thất tình, ly thân, gia đình không hạnh phúc, rồi áp lực thi cử, áp lực công việc, áp lực của thị phi, mất người thân, cảm giác hoang mang, hụt hẫng, nghiện internet, nghiện game, nghiện chất kích thích thì gây ra những trục trặc ở não, gây mất ngủ cũng có thể dẫn đến trầm cảm. Và nhất là phụ nữ mang thai và sau sinh trong khoảng 4 tuần đầu thì rất dễ trầm cảm. Đó là do những thay đổi nội tiết, thay đổi hình dáng cơ thể, như là da thì bị dạn này, bụng thì to ra này, rồi căng thẳng về con cái thì cũng rất dễ trầm cảm. Vâng, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến trầm cảm, nhưng làm thế nào để có thể nhận biết một người mắc bệnh trầm cảm, thưa cô giáo? Triệu chứng khi mà mắc trầm cảm thì theo phân loại quốc tế về bệnh tật, người ta chia làm hai nhóm. Nhóm 1 là triệu chứng chủ yếu và nhóm 2 là triệu chứng thứ yếu. Nhóm 1 triệu chứng chủ yếu thì có 3 triệu chứng. 1 là khí sắc trầm buồn, 2 là mất quan tâm hứng thú với sở thích và hoạt động trước đây, và 3 là giảm năng lượng hoạt động. Tức là người trầm cảm sẽ luôn tỏ ra buồn bã, chán nản, mệt mỏi, hay than phiền về cuộc sống, không còn thiết tha với bất cứ điều gì, luôn luôn có cảm giác là trống rỗng và vô vọng. Họ có xu hướng là muốn ở một mình và không thích giao tiếp với ai. Nhóm 2 thì là nhóm triệu chứng thứ yếu, thì có 7 triệu chứng thứ yếu. 1 là giảm tập trung, do dự, không đoán. Thường những người trầm cảm suy nghĩ chậm chạp, đãng trí và khó đưa ra quyết định khi mà làm một việc gì đó. Còn 2 là giảm tự trọng và tự tin. Họ luôn luôn mặc cảm và đánh giá thấp bản thân mình, cảm thấy mình là không được một cái việc gì hết. 3 là tự buộc tội mình, tự trách mình, ngay cả khi chỉ mắc những cái lỗi nhỏ, và cho rằng là mình là một cái gánh nặng của gia đình và của xã hội. 4 là nhìn tương lai bi quan và ảm đạm, thường cảm thấy bế tắc, cảm thấy là tương lai mù mịt không có lối thoát. Và 5 là có những rối loạn trong ăn uống, ví dụ như họ có thể ăn quá nhiều hoặc là không ăn, ăn cảm thấy không ngon, cho nên dẫn đến là việc tăng cân, giảm cân. Và 6 là rối loạn giấc ngủ. Thường là những người trầm cảm ngủ rất là nhiều hoặc là mất ngủ.
hoặc là đêm có khi là bị tỉnh giấc giữa đêm. Triệu chứng thứ yếu thứ 7 đấy là có ý định tự sát và hành vi tự sát. Căn cứ vào các cái triệu chứng này thì người ta phân làm 3 loại trầm cảm. Đấy là trầm cảm nhẹ, trầm cảm trung bình và trầm cảm nặng. Trầm cảm nhẹ khi mà có 2 trong 3 cái triệu chứng chủ yếu và 2 trong 7 triệu chứng thứ yếu trong thời gian 2 tuần. Thế trầm cảm trung bình là nếu như có 2 trong 3 triệu chứng chủ yếu và 3 hoặc 4 trong 7 triệu chứng thứ yếu. Còn trầm cảm nặng thì có hoàn toàn cả 3 triệu chứng chủ yếu và ít nhất là có 4 trên 7 triệu chứng thứ yếu. Thì người ta căn cứ vào đó để người ta phân loại cái mức độ để dễ điều trị. Có cách nào để người trầm cảm có thể vượt qua không ạ? Khi mà xuất hiện các triệu chứng trầm cảm thì người bệnh không nên chủ quan mà nên nói cho người thân biết tình trạng của mình. Ví dụ nói với cha mẹ, vợ, chồng, con cái hoặc bạn thân. Thứ hai là hạn chế sống một mình và không nên coi những bộ phim buồn bã khóc lóc. Hãy mở những bộ phim hài hước vui vẻ để có thể cười thật là thoải mái. Và thứ ba là nên thư giãn tinh thần, dành thời gian tiếp xúc với thiên nhiên, ngắm cây, ngắm cối, ngắm chim chóc, bầu trời, vân vân. Não rất thích màu xanh. Màu xanh của thiên nhiên sẽ giúp cho tâm tư, cảm xúc, thái độ của người bệnh thư thái và bình an yêu đời hơn. Đưa ra cho mình một lệnh. Mọi việc chỉ là chuyện nhỏ. Tôi không quan trọng và cường điệu vấn đề. Hết mưa trời sẽ nắng. Tương lai còn ở phía trước. Sống phải thoải mái, tự tin, vui vẻ. Thế thì khi mình đưa cho mình cái lệnh như vậy thì bản thân sẽ điều chỉnh lối sống, cân bằng được tâm trạng hơn. Và tiếp theo là chúng ta có những cái bài tập massage chân tay, cơ thể giúp cho khí huyết lưu thông, tinh thần thoải mái, ngủ ngon hơn thì bớt căng thẳng hơn, cũng giảm được cái tình trạng trầm cảm. Có bài tập như là đan 2 tay vào nhau này, để sau óc kéo qua kéo lại 10 lần trên một ngày, mỗi lần tầm 2 phút thì giúp cho lưu thông máu não, giảm căng thẳng mệt mỏi chán chường. Một yếu tố rất là quan trọng đó là người thân. Người thân cần phải động viên, trấn an tinh thần cho người trầm cảm. Tổ chức cùng nhau đi dã ngoại, rủ người bệnh cùng tham gia vào các hoạt động như là cùng đi tập thể dục thể thao, yoga, võ thuật, bóng đá, bóng bàn, tăng cường vận động cơ bắp. Và nếu như trầm cảm ở mức độ nặng thì tốt nhất là lên đến bác sĩ chuyên khoa. Và một lưu ý là người nhà luôn luôn phải theo dõi, dù là đi bác sĩ hay là ở nhà thì cũng luôn luôn phải theo dõi, để ý vì là người trầm cảm ấy có cái hành vi là tự làm tổn thương bản thân, tự sát bất cứ lúc nào. Thì đấy là những cái lưu ý và những cái biện pháp để người trầm cảm có thể vượt qua được cái giai đoạn trầm cảm. Vâng, xin cảm ơn cô giáo đã chia sẻ những thông tin liên quan đến bệnh trầm cảm. Hy vọng thông tin này sẽ giúp được nhiều người vượt qua được trầm cảm, sống tích cực, lạc quan và hạnh phúc hơn. Một lần nữa xin cảm ơn cô giáo, cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe.